Chào mừng quý vị đã đến với kênh tin tức Long Kê TV. Kính chúc quý vị niềm vui, sức khỏe, bình an. Và sau đây là phần nội dung chính. Người phụ nữ không đeo khẩu trang vì cho rằng có thấy bệnh gì đâu. Lực lượng chức năng quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt một phụ nữ chạy xe máy từ quận 4 sang quận 1 nhưng không đội nón bảo hiểm, không đeo khẩu trang và không có giấy tờ xe. Vào chiều mùng 9 tháng 8, tại giao lộ Nguyễn Thái Học, Trịnh Văn Cấn, tổ công tác của công an quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện một phụ nữ TNTN, 33 tuổi, ngụ quận 4, chạy xe máy từ quận 4 sang quận 1 nhưng không đội nón bảo hiểm, không đeo khẩu trang. Phía sau người này còn chở một bé gái tuy có đeo khẩu trang nhưng cũng không đội nón bảo hiểm. Ngay khi dừng xe, đội CSGTTT quận 1 đã thông báo các lỗi vi phạm đến chị N gồm không đeo khẩu trang khi ra đường không có lý do chính đáng, không có giấy phép lái xe, không có giấy chứng nhận đăng ký xe. Tuy nhiên chị N liên tục cãi lại. Cụ thể khi cảnh sát giao thông đã hỏi chị N rằng tại sao không đeo khẩu trang khi ra đường thì chị này hỏi rằng khẩu trang là sao anh? Rồi giải thích khẩu trang đây nè nhưng đeo một cá nên chị không đeo. Cảnh sát giao thông giải thích rằng việc đeo khẩu trang khi ra đường là ý thức của cá nhân, phải được thực hiện nghiêm để phòng chống dịch bệnh, bảo vệ cộng đồng. Tuy nhiên chị N cho rằng bây giờ đâu có thấy bệnh gì đâu mà ý thức cộng đồng. Rồi chị N còn nói, từ trước giờ có virus đâu, nếu có thì đã có lâu rồi, mà có thì có bệnh viện rồi. Chị này còn nói thêm, em cảm thấy ngộp nên em không đeo, còn anh đeo không ngộp thì anh cứ đeo. Đối với việc không đội nón bảo hiểm khi ra đường, chị N cho rằng theo quy định đâu có phải đội nón bảo hiểm đâu anh, chạy xe đội nón bảo hiểm làm gì anh, ở đây là trên đường, không cần đội nón bảo hiểm, đây là ở trong thành phố chứ đâu phải ngoài thành phố đâu. Em đi tới đi lui chớ không phải ra ngoài thành. Khi cảnh sát giao thông hỏi đến giấy tờ xe như giấy chứng nhận đăng ký xe, giấy phép lái xe thì chị N cho biết không mang theo. Chị cũng thông tin rằng mình đang đi mua đồ cá nhân lên mới từ quận 4 sang quận 1. Trong khi đó hiện nay việc người dân đi mua hàng hóa thiết yếu được chính quyền địa phương phát phiếu mua hàng, được cho phép đi cố định ở một số điểm mua bán trên địa bàn phường, quận. Đội CSGTTT quận 1 đã gọi cho công an phường cầu anh Mạnh đến hỗ trợ. Trong quá trình làm việc chị N nhất quyết không chịu ký vào biên bản vi phạm với các lỗi nêu trên. Vì vậy lực lượng chức năng đã thực hiện lập biên bản tạm giữ xe máy theo quy định, có chữ ký của người chứng kiến. Xác định nguyên nhân bảo vệ nhà hàng Vua Chả Cá tử vong, cơ quan chức năng nhận định nhân viên bảo vệ nhà hàng Vua Chả Cá tử vong do bị ngã. Vụ việc chưa có dấu hiệu hình sự, không liên quan dịch Covid-19. Trao đổi với Dinh tối mùng 9 tháng 8, ông Nguyễn Quốc Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, cho biết cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân sơ bộ về cái chết của nhân viên bảo vệ nhà hàng Vua Chả Cá ở số 9 Lý Thường Kiệt, phường Phan Chu Trinh. Qua khám nghiệm, thu thập các dấu vết tại hiện trường, công an cho rằng người đàn ông này tử vong do bị ngã. Các cơ quan chức năng vẫn đang điều tra thêm, ông Hoàng nói và khẳng định cái chết của nhân viên bảo vệ này không liên quan đến dịch bệnh. Còn chỉ huy đội điều tra tổng hợp công an quận Hoàn Kiếm cho biết đơn vị nhận định vụ việc chưa có dấu hiệu của án mạng. Quá trình điều tra vẫn đang được thực hiện. Chúng tôi còn phải chờ kết quả xét nghiệm COVID-19 từ cơ quan chuyên môn, vị này nói. Chiều mùng 9 tháng 8, người dân phát hiện thi thể một nhân viên bảo vệ tại nhà hàng Vua Chả Cá. Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm cho hai người này trông coi cơ sở kinh doanh trên trong khoảng thời gian nhà hàng đóng cửa vì dịch bệnh. Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm đã có mặt tại hiện trường để điều tra, lấy mẫu xét nghiệm COVID-19. Rao bán nhà có ma nhưng hiền lắm, gia chủ gây sốt mạng. Tấm bảng quảng cáo ghi rõ giá bán và việc ngôi nhà có ma, gia chủ còn trấn an người mua rằng ma rất hiền lành, hòa nhã. Tâm lý những người đang muốn tìm mua nhà thường tránh những ngôi nhà có người chết trước đó hoặc nhà từng xảy ra các vụ án, vụ cháy có thương vong, vì sợ ma quỷ trêu quấy. Do đó với những ngôi nhà như vậy, khi muốn bán, chủ cũ, người môi giới thường bối rối vì chẳng ai dám mua hoặc thuê. Họ thường giấu đi lịch sử của ngôi nhà để có thể dễ sang tay đổi chủ hơn. Thế nhưng vừa bước sang tháng 7 âm lịch, dân gian hay tháng cô hồn, một người Đài Loan quảng cáo bán nhà trên cột điện, trong đó ghi rõ nhà mình định bán có ma, giá tiền muốn bán, cùng lời trấn an người mua rằng ma hiền lành, hòa nhã lắm. Mẫu quảng cáo này được lan truyền trên mạng xã hội đã nhanh chóng thu hút được đông đảo sự chú ý của cư dân mạng. Đa số mọi người đều dở khóc dở cười với sự thật thà của chủ nhà và cho rằng người nào dám mua căn nhà này chắc phải gan dạ lắm. Cũng có người bình luận trào phúng rằng mua nhà này vừa được giá rẻ vừa có người bầu bạn, lợi đủ đường. Trước đó, một gia chủ người Đài Loan cũng rao bán nhà có tai nạn trên báo. Trong quảng cáo rao bán ghi rõ nhà từng gặp sự cố, có ma nhưng ma không hung dữ, chủ nhà mới yên tâm, không cần sợ, khiến cư dân mạng ngạc nhiên, xôn xao bàn tán.
Phát hiện sư tử 28.000 năm tuổi còn nguyên trăng, GMF. Con sư tử 28.000 năm tuổi được tìm thấy vùng Viễn Đông. Nga là một trong những động vật kỳ băng hà được bảo quản tốt nhất từng được phát hiện từ trước tới nay. Nghiên cứu mới đây nêu chi tiết về việc các thợ săn ngà voi Mammoth phát hiện 2 con sư tử con vào năm 2017 và 2018 bên bờ sông Semiliak ở vùng Viễn Đông, Nga. Các nghiên cứu ban đầu cho thấy 2 con sư tử khoảng 1 đến 2 tháng tuổi khi chết. Chúng được cho là anh em ruột và được phát hiện chỉ cách nhau vài chục bước chân, nhưng nghiên cứu mới chỉ ra rằng chúng lệch nhau tới 15.000 năm tuổi. Một trong 2 con được đặc biệt danh là Sparta sống cách đây 28.000 năm. Con còn lại là Boris sống cách đây hơn 43.000 năm tuổi. Sparta và Boris thuộc loài sư tử hang sống phổ biến khắp miền đông Siberia vào cuối kỷ Pleistocene và là họ hàng xa của sư tử châu Phi ngày nay. Xác ướp của Sparta được bảo quản trong lớp băng vĩnh cửu ở điều kiện gần như hoàn hảo. Bộ lông của nó gần như còn nguyên vẹn cùng với răng, da, mô mềm và các cơ quan. Sparta có lẽ là động vật từ kỳ băng hà được bảo tồn tốt nhất từng được tìm thấy. Nó gần như còn nguyên vẹn, trừ việc bộ lông hơi xù đôi chút. Nó thậm chí còn nguyên ria mép. Boris bị hư hại nhiều hơn một chút, nhưng vẫn còn khá tốt. Giáo sư di truyền học tiến hóa lớp Dallin, tác giả nghiên cứu cho hay, theo Dallin, tình trạng của 2 con sư tử hang cho thấy chúng có thể đã chết trong trận lở đất hoặc rơi vào vết nứt trên lớp băng vĩnh cửu. Các nhà nghiên cứu phát hiện bộ lông những con sư tử hang tương tự sư tử châu Phi hiện đại nhưng dày hơn để thích nghi với điều kiện khắc nghiệt của khu vực. Bỏ lại ô tô, tử vong dưới sông, gia đình điều kiện. Người phụ nữ được phát hiện tử vong dưới sông, bỏ lại ô tô trên bờ và vẫn còn chìa khóa xe bên trong. Chiều mùng 9 tháng 8, lực lượng tìm kiếm cứu nạn và người dân đã tìm, vớt được thi thể bà NTL, 49 tuổi, trú xã Công Thành, huyện Yên Thành, Nghệ An dưới sông Đào. Sáng cùng ngày, người dân phát hiện một chiếc xe ô tô con đậu bên ở đường, bên cạnh sông Đào, đoạn qua xã Công Thành Yên Thành, Nghệ An nhưng không thấy người đâu. Nghi có người tự dẫn, người dân đã điện báo tin cho cơ quan chức năng. Đến khoảng 13 giờ 45 phút cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được tìm thấy cách vị trí gặp nạn ban đầu khoảng 2 km. Nhận xét về nạn nhân, ông Hồ Phi Hòe, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Công Thành cho biết, hiện nguyên nhân dẫn đến sự việc đang được công an điều tra làm rõ. Ở địa phương gia đình bà L cũng thuộc nhà có điều kiện kinh tế, nhà cửa khang trang. Bà L làm nghề bảo hiểm, gia đình thời gian qua không xảy ra mâu thuẫn và phải nhờ khiến chính quyền xã can thiệp. Tại hiện trường, trong xe ô tô bỏ lại trên bờ vẫn còn chìa khóa xe để bên trong. Sau khi phát hiện sự việc, gia đình đã đưa nạn nhân về an táng theo phong tục địa phương. Taliban chiếm tỉnh thứ 6 ở Afghanistan. Các tay súng Taliban dễ dàng tiến vào thành phố Aibak, thủ phủ tỉnh Samangan mà không gặp phải bất kỳ sự kháng cự nào. Báo hiệu nguy cơ sụp đổ của lực lượng an ninh Afghanistan. Taliban đang trên đà chiến thắng rầm rộ khi lực lượng này chiếm tỉnh thứ 6 ở Afghanistan chỉ trong vài ngày gần đây. Thành phố Aibak, thủ phủ tỉnh Samangan đã rơi vào tay Taliban hôm mùng 9 tháng 8. Guardian cho biết, các tay súng Taliban được vũ trang hạng nặng đã tiến vào thành phố mà không gặp bất kỳ sự kháng cự nào. Ông Seyfatullah Samangani, Phó tỉnh trưởng Samangan xác nhận thống đốc tỉnh đã yêu cầu binh sĩ rút quân khỏi thành phố để bảo vệ thường dân. Mazar-i-Sharif, thành phố lớn thứ 4 ở Afghanistan đang bị Taliban bao vây và không loại trừ khả năng nó sẽ sớm thất thủ. Các tay súng Taliban đăng video cảnh chiến thắng trước tòa nhà hành chính của thành phố Aibak. Thành phố này là tuyến đường trọng yếu cung cấp hàng hóa cho miền Bắc Afghanistan. Việc Aibak rơi vào tay Taliban khiến các lực lượng ủng hộ chính phủ trong khu vực bị cắt đứt nguồn cung. Taliban đã bao vây thành phố này trong một tuần trước đó. Kabul đã không có bất kỳ trợ giúp nào với lực lượng an ninh của thành phố. Một quan chức địa phương đổ lỗi cho cựu thượng nghị sĩ của thành phố, người có tiếng nói mạnh mẽ về sự thất thủ của thành phố. Sau khi ông này đổi phe gia nhập Taliban hôm mùng 8 tháng 8 cùng với 300 người của ông ta, đổi phe là một chiến thuật được sử dụng nhiều ở Afghanistan, đất nước bị chiến tranh tàn phá trong nhiều thập kỷ. Chính phủ Afghanistan trang bị vũ khí cho dân quân địa phương để đối phó Taliban. Chính phủ Afghanistan ngày 9 tháng 8 đã quyết định sẽ cung cấp vũ khí, đạn dược cho các nhóm dân quân địa phương nhằm giúp đối phó với các cuộc tấn công của lực lượng Taliban. Quyết định được đưa ra sau cuộc họp giữa Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani và các nhà lãnh đạo có ảnh hưởng tại nước này, theo văn phòng Tổng thống Afghanistan. Việc vũ trang hóa dân quân địa phương nhằm hỗ trợ các lực lượng an ninh chính phủ, bảo vệ và giữ nền Cộng hòa, cũng như gắn kết, củng cố và trang bị nhanh chóng cho các cuộc nổi dậy của quần chúng chống lại các cuộc tấn công của kẻ thù. Trong khi đó, kể từ đêm Chủ nhật, mùng 8 tháng 8, Taliban đã kiểm soát toàn bộ các quận của tỉnh Helmand trong khi đang tranh chấp với quân chính phủ tại thành phố Lashkargah, thủ phủ của tỉnh này.